Hừ, con danh xảo quyệt, nếu hôm nay ta không xử lý được ngươi thì ta không làm người. Bị tập kích đến suýt mất mạng làm Lâm Hủ bực bội vô cùng, hắn giờ đây không còn sợ vỡ bình dập hoa nữa mà thẳng tay vung kiếm tấn công. Nếu đã không muốn làm người thì ngươi đi làm ma đi. Thấy Lâm Hủ hùng hục tấn công, Đường Nựu liền tung ám khí thẳng về phía hắn ta. Ám khí có hình ngôi sao này hiếm khi thấy trên giang hồ, chẳng có nhẽ con danh này lại đến từ Đường môn sao? Lâm Hủ lăn lộn giang hồ không ít nên khi thoáng thấy ám khí đã nhận ra ngay chân tướng của đối thủ, biết kẻ đối địch không tầm thường, hắn ta múa kiếm loạn xạ đánh văng ám khí đi. Nhưng ám khí đó chỉ là để nhiễu địch, sát chiêu thực sự vẫn là ở song đao của Đường Nựu. Khi Lâm Hủ còn cuống cuồng trông đỡ những ngôi sao hy vọng thì đao khí lạnh đến thấu xương đến sau lưng. Đao vừa đến thì kiếm của Lâm Hủ cũng có mặt, một cú vòng tay nhanh như cắt cản lấy đao này đã đủ chứng tỏ hắn ta cầm kiếm không phải chỉ để dọa người. Muốn giết đi lang quân tương lai của mình sao? Vọng tưởng, để làm được điều đó thì ngươi hãy về luyện đao thêm 20 năm nữa đi nha. Ôi hắn ta mạnh quá, trình độ của mình và hắn có sự chênh lệch quá nhiều, nếu không có cách gì khác thì sẽ toi mạng với hắn mất thôi. Sau khi cản được đao của Đường Nựu, Lâm Hủ liền thi triển tuyệt kỹ, kiếm của hắn lúc này xoay nhanh như quạt máy công nghiệp phản kích khiến Đường Nựu rơi vào thế hạ phong. Con cáo thành tinh kia, nếu ngươi còn có thủ đoạn bẩn thỉu nào hơn nữa thì hãy sử ra luôn đi, ngươi càng hung hãn thì cuộc chiến này sẽ càng thêm thú vị. Trong tứ đả chủ, nếu xét về trí tuệ và mưu lược thì Đường Nựu có thể nói là không có đối thủ, nhưng xét về võ công thì cô là người đội sổ trong 4 người này. Khi phải đối đầu với một cao thủ thực sự và không còn được sự hỗ trợ từ đồng đội thì Đường Nựu rất dễ bị rơi vào cưa tử. Không ngoài dự đoán, chưa hóa giải được hết đường kiếm phản kích này của Lâm Hủ mà Đường Nựu đã tỏ ra cuống cuồng. Đao thế vừa loạn thì kiếm của Lâm Hủ đã đánh văng 2 đoàn đao của cô ả đi, nhanh như chim cắt Lâm Hủ đã điểm lên các trọng huyệt, vô hiệu hóa ngay Đường Nựu. Lưỡi kiếm của Lâm Hủ cũng ngay lập tức lướt qua vun vút trước ngực, cắt đứt hết cúc áo của cô ta. Ở nơi hương hoa mây mù giăng lối lúc này có 3 bóng người với vẻ mặt như đưa đám đang ngó ngó nghiêng như ám quẻ. Nếu không vào hang hổ thì sao bắt được cọp con, nếu đã dám ám sát tể tướng đương triều thì kẻ chủ mưu nhất định không hề tầm thường. Sát thủ ám sát Sai Kinh có thực sự là Lam Nguyên Sơn không? Nếu nó đúng là sự thật và phải chiến đấu thì mình phải xử trí anh ta như thế nào đây? Nếu có một điều ước, xin ông Bụt hãy cho con được thoát khỏi sự thật tàn khốc này. 3 kẻ đang dương mắt ếch lên hướng về phía Vô Thượng Đình đầy vẻ căng thẳng không ai khác là Vô Tình, Lãnh Huyết và Chu Bá Vũ. Theo hướng chỉ của Hoàng Lăng cuối cùng thì 3 người bọn họ cũng đã đến được địa chỉ cần đến. To be continued. Trở lại chuyện ở túp lều tranh trong rừng, sau đòn thù của Lâm Hủ lúc này Đường Nựu đã như cá nằm trên thớt. Các huyệt đạo của Đường Nựu đều bị Lâm Hủ phong bế khiến cô ta không thể nhúc nhích. Đường Nựu hoảng sợ tột độ vì cô ta biết kẻ này sớm đã có ý đồ xấu với mình. Thả lòng đi nào cục cưng, sớm thôi hai ta sẽ là của nhau, lúc đó hơi thở và nhịp đập của con tim chúng sẽ hòa vào làm một. Nếu ngươi dám chạm vào người ta thì ta thề sẽ giết ngươi cho dù ngươi có trốn đi cùng trời góc bể. Sợ quá, câu nói của cô làm cho ta sợ vãi cả ra rồi nè, nhưng trước khi giết ta thì cô nương hãy ngoan ngoãn chiều chuộng ta đi đã nhé. Không được chạm vào ta ra lệnh cho ngươi hãy tránh xa ta ra. Ôi giọng nói của cô sao lúc này nghe vui đến lạ, còn làn da thì thôi rồi, ôi nó thật là nõn nà mềm mại làm cho ta phải nổi hết cả da gà khi chạm vào. Thôi nào cô gái, tại sao ta phải dừng lại chứ, ta đâu có bị điên. Làm ơn, xin hãy làm ơn tha cho tôi. Dọa nạt không có chút hiệu quả nào đối với tên dâm tặc này, Đường Nựu nước mắt lưng tròng bất lực đành chuyển sang van xin cầu khẩn trong tuyệt vọng. Cục cưng như một bông hoa pha lê trong mưa xuân làm cho lòng ta xao xuyến muôn phần. Ôi hương thơm tỏa ra của trinh nữ thật khác lạ. Vừa luyên thuyên vừa từ tốn sử dụng bàn tay vàng trong làng cầm mic để du hí thì bỗng Lâm Hủ giật nảy mình, bản mặt Sở Khanh của hắn đột ngột trở nên căng thẳng xám ngoét. Hình dáng và kích thước này có lẽ nào lại là thứ đó. Lâm Hủ sau một thoáng giật mình liền giật lấy sợi dây chuyền đang đeo trên cổ của Đường Nựu đưa lên xem. Ôi trời đất thổ địa thần tài ơi, đây quả thực là thẻ bài bá quyền. Cô ta không phải là người của Đường môn sao? Tại sao cô ta lại có được thẻ bài này của chúa công trên người chứ? Thứ mà Lâm Hủ đang cầm trên tay và làm hắn ta sợ đến lịm người đó là thẻ bài bá quyền. Thẻ bài này được làm từ vàng ròng, nó tượng trưng cho vương tộc của nước Kim. Thẻ bài này có hình dáng giống như một nắm đấm, đó là ký hiệu để ám chỉ chủ nhân đích thực của nó là Nguyên Nhan Quyết. Khi một người sở hữu thẻ bài này thì người đó sẽ có uy quyền cực lớn. Thẻ bài này có thể dùng để điều động tướng lĩnh và binh mã, ngoài ra còn có quyền tiền trảm hậu tấu. Túm lại đây là một báu vật mà không nhiều người có được. Nói mau, người đã cướp được cái này ở đâu?
Lâm Hủ quát hỏi Đường Nựu về nguồn gốc của thẻ bài, nhưng giọng điệu của y lúc này dường như có pha chút hoảng sợ. Sắc mặt của hắn căng thẳng hết sức khi nhìn thấy mặt dây chuyền, cứ như thể là hắn đã gặp ma vậy. Chẳng lẽ hắn là một người nữ chân, cũng có thể hắn là một trong những thuộc hạ của cha mình. Người cha mà Đường Nựu nghĩ tới lúc này không ai khác mà chính là Quyền Vương Nguyên Nhan Quyết. Thẻ bài này cũng chính là món quà mà Nguyên Nhan Quyết đã gửi tặng cho cô ta. Thứ mà ngươi đang cầm trên tay là biểu tượng bất diệt đến từ phương Đông. Lãnh chúa của phương Đông làm ra biểu tượng này là ám chỉ về mục đích chinh phạt mở rộng bờ cõi về hướng Tây. Những lời mà Đường Nựu vừa phun ra làm cho Lâm Hủ đã run, giờ đây lại càng run lên bần bật. Ngươi thực sự biết về nguồn gốc của thẻ bài này ư? Mối quan hệ của ngươi với chủ công của ta là gì? Cha, đây đúng là thuộc hạ của cha rồi, như vậy thì mình được cứu rồi. Đang lúc Đường Nựu chuẩn bị được hóa duyên thành đàn bà thì tình hình đã có sự thay đổi. Người ta thường nói trong nguy vẫn có sinh cơ, quả là không sai chút nào. Đó là quả trong ngày sinh thần mà cha ta đã tặng cho ta. Ông ấy có họ Nguyên, tên có chữ Quyết. Ông Ứng Bà Hành ơi, cha của ngươi lại là người đó được sao? Nghe Đường Nựu nói đến đây, mắt của Lâm Hủ lúc này chỉ còn nhìn thấy một màu xám xịt. Cuộc sống dường như đã kết thúc với hắn ta từ giây phút này. Ngươi đừng quá lo lắng, chuyện hôm nay ta hứa sẽ bỏ qua cho ngươi. Thực ra việc này không phải là do ngươi cố ý mà chỉ là một tai nạn nghề nghiệp. Đường Nựu lúc này dĩ nhiên là chưa thể hết thù hận với Lâm Hủ. Nếu có thể cô ta sẽ ăn tươi nuốt sống hắn ngay. Nhưng cô ta biết rằng nếu không làm cho hắn ta bình tĩnh và nghe lời thì tình hình sẽ rất xấu. Chuyện hôm nay là do ngươi thân bất do kỳ mà thôi. Chỉ cần nghe lời của ta thì trước mặt của phụ vương ta sẽ nói đỡ cho ngươi. Ôi, tai họa đã ập xuống đầu của ta rồi. Thân phận của ta sao có thể so sánh với cô nương được. Cô có thể làm bất cứ thứ gì mình muốn, nhưng còn ta thì giờ đây chỉ có một con đường chết. Chết rất thảm luôn. Lâm Hủ đúng là phúc bất trùng lai họa vô đơn chí. Y có nằm mơ cũng không dám mơ tưởng đến việc mạo phạm, chứ đừng nói đến đụng chạm xác thịt với công chúa của Kim Quốc. Hắn biết tội trạng này của hắn không phải là chỉ với một lời cầu xin mà bỏ qua được, nên tinh thần hết sức căng thẳng. Để tránh bị làm nhục và tổn thương bản thân thì hôm nay ta nhất định phải nhượng bộ hắn. Nhưng dù ta có cầu xin cha ta tha mạng cho ngươi thì cái kết của ngươi vẫn không đổi đâu, tên dâm tặc kia. Không cần nói nhiều nữa, ta sẽ tự mình kết thúc chuyện này với con quỷ cái nhà ngươi. Ngươi muốn làm gì, tên điên kia không được đến gần ta. Lâm Hủ sau một hồi hoảng hồn đến ngây đơ giờ đây lại có thái độ kỳ lạ khiến Đường Nựu thất sắc lo sợ. Đồ khốn kiếp, ta chỉ là tính vui vẻ chút xíu với thân xác của ngươi thôi, ai ngờ ngươi lại đem đến rắc rối này cho ta, làm ta phải thay đổi chủ ý. Lâm Hủ vừa nói vừa ném thẻ bài đi, dường như y đã xác định chủ ý mới để giải quyết cục nợ đang nằm sải lai trên đất kia. Nếu ta không nhanh chóng xử lý ngươi thì chuyện này sớm muộn cũng bại lộ. Dù có bất cứ ai xin xỏ thì chủ công với tính cách tàn bạo cũng sẽ không tha mạng cho ta. Cách duy nhất là ta phải làm cho ngươi biến mất khỏi thế gian này, vì chỉ có người chết mới giữ được bí mật cho ta. To be continued.